Day of the Dead, ngày của những người chết. Chúng ta chú ý ở đây tính từ dead có nghĩa là chết. Khi đi với mạo từ the dead có nghĩa là những người chết. Tương tự chúng ta có thể áp dụng trong trường hợp khác như poor, the poor, những người nghèo. Rich, the rich, những người giàu. Let's start our story. Chúng ta sẽ cùng bắt đầu câu chuyện ngay bây giờ. I arrived in Guatemala on the day of the dead, November 1st. Tôi đã đến Guatemala on the day of the dead, vào ngày của những người chết, November 1st, ngày mùng 1 tháng 11. Chú ý động từ arrive, arrive và từ ngày đầu tiên, the first, first. Next, I'm curious about this holiday. I'm curious about this holiday. Tôi rất tò mò về cái kỳ nghỉ này. So, I go to the cemetery to see what's happening. I go to the cemetery, cemetery to see what's happening. Bởi vậy tôi đã đến một cái nghĩa địa, tôi đã đi ra khu nghĩa địa để xem là có điều gì đang xảy ra ở đây. What I find is quite interesting. Điều mà tôi nhận thấy hết sức là thú vị. Interesting. Các em chú ý vào cái trọng âm của từ này. Interesting, interesting. The atmosphere is like a party. The atmosphere. Trọng âm đứng ở âm đầu tiên. The atmosphere. Atmosphere. The atmosphere is like a party. Không khí ở nơi đây giống như một bữa tiệc. There are people everywhere. Khắp mọi nơi đều có người. Families are sitting around the graves of their dead ancestors. Các gia đình thì đang ngồi xung quanh những cái khu mộ, những cái mộ của những cái tổ tiên đã mất, đã chết của họ. Chú ý hai từ graves và ancestors. Graves, graves, em chú ý âm cuối, graves, graves, graves. Ancestors, trọng âm ở ngay âm đầu tiên, ancestors, ancestors là tổ tiên, dead ancestors, tổ tiên đã mất. They clean the graves and add fresh flowers. Họ lau những cái mộ và họ trồng thêm, cắm thêm hoa vào đó. I walk through the cemetery and admire the beauty of all the colorful flowers. I walk. Đây là một âm o khá là tròn miệng. I walk through the cemetery and admire the beauty. Tôi đã đi xuyên qua khu mộ và rất ngưỡng mộ vẻ đẹp của tất cả những bông hoa đầy màu sắc ở đây. There is also color in the sky. Ngoài ra cũng có cả màu sắc ở trên bầu trời. Because many kids are flying kites. Bởi vì rất nhiều những đứa trẻ đang thả diều. Flying kites, fly kites, kites, kites. Some families are having a picnic next to the graves. Rất nhiều gia đình thì đang ăn uống, have a picnic là ăn uống, next to the graves, bên cạnh những ngôi mộ. They eat, drink and chat together. Họ ăn, họ uống và họ tán gẫu cùng với nhau. Chat together, tán gẫu cùng với nhau. People laugh and smile. Laugh, chú ý âm cuối, laugh and smile. Tất cả mọi người đều đang cười, nói rất là to. Laugh thì thường là một cái điệu cười khá là to. Ví dụ như là ha ha ha, laugh and smile. Smile là một cái điệu cười chỉ là hơi một chút. Rất là nhẹ như vậy thôi. In the United States, cemeteries are always somber. Somber. Ở nước Mỹ, in the United States, cemeteries are always somber. Somber. Ở Mỹ thì những cái nghĩa địa thường rất là nghiêm túc, cái không khí ở đấy rất là nghiêm túc. Somber. Serious là nghiêm trọng, nghiêm túc. We certainly never have festivals or parties next to graves. Chúng tôi chắc chắn là gì ạ? We certainly never, không bao giờ have festival, tổ chức những cái lễ hội or parties, bữa tiệc next to the graves, bên cạnh những khu mộ cả. We don't laugh or play music or fly kites in the cemeteries either. Ở đây có một cái ngữ pháp nhỏ, đó là cái từ either. Thường là nói gì ạ? Chúng tôi cũng không có, khi mà nói là ở dạng phủ định là chúng tôi cũng không có một cái gì đó, chúng ta sẽ dùng từ either ở cuối câu. We don't laugh either, có nghĩa là chúng tôi cũng không cười. We don't play music either, chúng tôi cũng không chơi nhạc. We don't fly kites in the cemeteries either, chúng tôi cũng không cười, nghe nhạc, thả diều ở nghĩa địa bao giờ cả. I find that I prefer the Guatemalan approach. I find that, tôi nhận thấy, I prefer, tôi thích cái cách approach, cuối âm cuối là âm ch. Các em nhớ phải co môi lên. Approach, approach.
tôi nhận thấy là tôi thích cái cách tiếp cận, approach là cái cách suy nghĩ, cách làm, cách tiếp cận của người Guatemalan. Tôi thích cái cách của họ. I like the way they remember and celebrate those who have passed away. Ở đây có một ngữ pháp về đại từ quan hệ. Thầy sẽ dịch như sau. I like the way, tôi thích cái cách mà they remember and celebrate, họ nhớ và ăn mừng. Those là những người, those ám chỉ những người, đây là một ngữ pháp viết tắt. Those ở đây là những người. Who, những người mà have passed away, đã mất. Passed away, em nhớ luyến ở đây. Passed away. I like the way, tôi thích cái cách. They remember and celebrate those, họ tưởng nhớ và ăn mừng those, những người who have passed away, những người đã mất. I like that they acknowledge death instead of denying it the way Americans do. Ở đây có một từ mới, acknowledge. Acknowledge. Âm cuối là một âm j, co môi lên giống âm ch, nhưng mà nó sẽ rung ở cổ họng. Acknowledge. Tôi thích cái cách I like that they acknowledge death, họ thừa nhận cái chết. Instead of denying it, thay vì là bác bỏ, chối bỏ nó, không dám nói về nó, denying it. Giống như cái cách the way Americans do, giống như cái cách mà người Mỹ, Americans là người Mỹ đã làm hay làm. I like that there is life as well as death in their cemeteries. Tôi thích là gì ạ? Phải có cuộc sống cũng như cái chết. Có sự sống cũng như là có cái chết ở những nơi nghĩa trang, nghĩa địa. Guatemalans call it the Day of the Dead, but it is also a day to appreciate life. Guatemalans gọi ngày của đây là những ngày của những người chết, và đó cũng là ngày để tưởng nhớ, trân trọng cuộc sống. Appreciate life. That's it. Bây giờ thầy sẽ đọc rất nhanh và các em chú ý một số phát âm. Từ nào quan trọng thầy sẽ đọc 2 lần. Day of the Dead. Dead. I arrived in Guatemala on the Day of the Dead, November 1st. I'm curious about this holiday, so I go to the cemetery to see what's happening. What I find is quite interesting. The atmosphere is like a party. Atmosphere, trọng âm atmosphere. There are people everywhere. Families are sitting around the graves of their dead ancestors. Graves, ancestors. They clean the graves and add fresh flowers. I walk through the cemetery and admire the beauty of all the colorful flowers. Cemetery, walk. There is also color in the sky because many kids are flying kites. Some families are having a picnic next to the graves. They eat, drink, and chat together. People laugh and smile. In the United States, cemeteries are always somber. We certainly never have festivals or parties next to the graves. We don't laugh or play music or fly kites in cemeteries either. I find that I prefer the Guatemalan approach. I like the way they remember and celebrate those who have passed away. I like that they acknowledge death instead of denying it the way Americans do. I like that there is life as well as death in their cemeteries. Guatemalan call it the Day of the Dead, but it is also a day to appreciate life.